anh biết rồi ngồi bên và lặng lẽ đôi bên anh biết tình mình đã hết Cái tàu giật mình mà. Chị vô trong chị ngồi tại vì còn đợi hơi lâu một xíu á chị. Dạ đi nào nè. Ba thấy không Tiên? Thấy mèo. Thấy nó chào em mà nó hỏi em làm đây hả, em kêu ừ. Em gửi một phút tiền Em công em mới vừa bước xuống cầu thang cái nó đứng ngay đây nè, cái đó vậy nè, cái em cũng vậy. Anh đi đâu có gì rồi cho xoay nè. Dạ rồi đợi nè. Nó đỏ. Đặc biệt làm cho nó không có Ra đi mình làm. 6 7 7 Đây không? Dạ, cái này là trà sữa trong bên trong. Dạ không, trong kho của đi chị. Trong có sẵn em cũng thêm em. Dạ. Chứ sao mình cần này, nhưng mà tự sẽ chỉ cần Năm đúng không? là nó người quay phim luôn à? Cái gì cùng lấy cái loại còn được nhiều. Cái là nhiều quay. Có đi bằng. Đó rồi. Đúng rồi. Sao lại nó đẹp? Trà sữa ở nào đúng không?
Nhớ không? Chơi của chị là ba tê cháo lụa đúng không ạ? Dạ. Rồi của cái anh rồi đó. Ba tê cháo lụa. Hai ba tay cháo lụa. Cái ông Nhật á. これ何？ チリソースです。チリソース。 Hai ba tay cháo lụa đúng không? Không lấy cho chị á, em trả cho em cái cây màu xanh, cái dây màu xanh với dây màu đỏ đó mỗi một cây. Cầm nhặt. Đúng rồi, đây đây luôn. Làm bạn ta về trước mình Đang nướng nè. Tại vì hơi nướng. này của ai? Của chị. Này không bánh à? Cầm đó là cái này là trà gói đào chứ. Ngoài cửa sổ là cơn mưa đang đổ chéo và em biết khói thuốc chẳng có gì là bộ béo. Và khi mà người đàn ông của em trở nên lầm lì cũng là lúc anh ta đang cố nghe con tim mình thầm thì. Và đôi khi anh chạnh lòng vì những kẻ theo đuổi em. Và có người muốn hái và người khác muốn đuổi em. Anh muốn dắt em đi, họ đưa em bay bút ngàn. Anh viết nhạc bằng bút bi, họ ký bằng cây bút vàng. Và nhiều người thích anh bởi vì anh chất phát. Và có lẽ vì thế mùa yêu này anh thất bát. Em muốn thấy quả mọc lên từ áng mây. Anh thì chỉ có cây đâm lên từ đất cát. Hôm nay anh thấy mệt như một tuần mà chưa được ngủ nghe. Anh đi ô phát bài nhạc thật là cũ ghê. Có những nỗi buồn của anh như là một ngủ chơi lấy. Có những cái mặt như là sao mà không tập ngủ tê. đá xài được ra được. Bốn cốc ví dụ. Cái này bị dai đúng không? Ừ, hơi dài. Sáng ăn kèm phom nó rồi. Đôi khi anh trồng cây mà không có có quả. Nợ tình cảm là thứ nợ khó. Tình yêu anh nhiều tới mức chấp hành đến trong xó nhà. Và chẳng ai muốn phải buồn trong ngày trời lộng gió. Em đưa cho anh nhiều chia nhưng không đưa anh ngộ quá. Đưa em cả một dòng sông em lại đừng bận rộ rã. Anh nói không thích đồ ngọt không có nghĩa là anh thích khổ qua. Anh thích mặt thật đẹp sao anh tình của mình đầy chỗ vá. Lời em nói như vàng khuyên sao anh không anh rõ khí. Nó đã cố tìm thức anh nghe được bao rõ tiếng. Anh cần nhiều thuốc giảm đau, từ thuốc như thời Lý Hải. Nhưng em lại không kê đơn, đêm nay anh chỉ thở dài không có ý buông lời sát thương. Cơn đau này ngát hương, những suy nghĩ khác thường để em lại trong những vết thương. Buông lời sát thương, cơn đau này ngát hương, những suy nghĩ khác thường đành để em lại trong những vết thương. Để nằm xuống. Đừng để đứng nó đổ thật. Để nằm xuống. Để nằm. Cái này là cái gì? Rồi. Văn rồi các bạn gì đó. Em có thể tích điểm chưa? Làm sao nó nhớ nhắc nha. Rồi vô là tích điểm trong này chưa? すみません、ポイントカードありますか？これありかけます。1個買ったら1ポイントもらいます。10個買ったら1個もサービスもらいます。Tôi gửi đi các bạn. Tao muốn để lại. Anh còn, nhớ thấy đâu.
ここってネットには載ってなかったんやけど、いつからオープンしたの？何ですか？ここね、はいネットには載ってなかったんやけど、はいいつからオープンしたの？オープンオープン。 2週間前ぐらい。 2週間前。そうです。2週間前。わかります。はい、お待たせいたします。ありがとうございます。これはね、OK. Chưa đượcはい、もう皆さん。 lấy anh cái chai tương ớt nha. じゃあ中でいいですか？中で。Hồi nãy của anh kia có một củ đem về nữa nha chị. Úy rồi. Của anh Tùng cái bánh mì nãy bấm chưa làm á nha. Làm luôn, ăn luôn á. Mới nhắc rồi đó. Anh đã chờ em rất はい、ありがとうございます。ありがとうございます。 ở khu đông đi qua anh giờ nhìn rừng rất sâu có lẽ những góc tối quanh quên trong nắng rừng vài lá hương đẹp đáng mơ hơn 2 năm xa nhau quay trong phố quanh chân tiếp theo quên bờ không còn tâm anh người nhưng mà không được đến nơi bên và những ngày khi anh đi bóng mơ Vì nó mắc đâu rẻ. em biết Đây khu này là mắc rồi. Đây là chị không thấy em đi làm bên 2.9 thôi. Email tôi có 2.9 à? Chứ không phải email tôi chứ đâu. Tại sao thì là chị đến Đừng sáng? trả lụa mới sắc anh. Còn thuốc thơm luôn. Anh Tùng cuối tuần này anh nấu phở. Hả? Cuối tuần này anh nấu phở. Em mua bò viên. Hả? Em mua bò viên. Bây giờ học ở Viên đâu? mua chi? Bỏ bò viên em chưa? Khi nào tốt nghiệp? Mua à? Mua quá hả? Em biết khách có chỉ Việt Nam. Khi nào tốt nghiệp? Nó biết ngon không? Nhắc vô ở đi kiếm tiền đi làm đi. Đi làm đi kiếm tiền đi làm. Thứ bảy nấu. Nấu đây luôn hả anh? Ừ. Mà cái nồi nó nhỏ quá vậy? Thì nấu cũng 9-10 người anh em mình ăn thôi, nấu chưa nhiều. Anh biết cái nồi kia ném nhỏ xíu. Nhớ đủ ninh xương à. Nấu ít rồi nấu nhiều, còn Huy nó ăn 2-3 tô mệt lắm. Ủa anh nó ăn 3 tô cơm nhà em. 3 tô cơm hả? 3 chén à. Bày xào. Cái tô ơi, lúc nào có chút xíu Mày à. 2/3 cái nồi của tao. đến sau đã sương lấy rất tim em rồi Của em gái được tặng miễn phí chưa? Ông đang đòi lấy nè. Ủa anh nhớ là ăn nhiều lắm mà chưa được hả? Như là quấy mấy buổi sáng anh nuôi em toàn quên đóng dấu cho anh không á, anh đi vội quá anh chạy anh lấy bánh mì cái anh chạy đi liền luôn à. Thôi bữa nay tặng thêm ổ luôn đây cho nó đủ. ごちそうさまでした。ありがとうございました。また。はい、ありがとうございます。